Chào các bạn. Tôi đáng ra là mời cũng có quay nữa, nhưng mà thôi, bữa nay rảnh làm luôn, chứ đợi mai mốt gì nữa, lỡ làm rồi. Thì cái video clip này tôi sẽ nói tới cái vấn đề gọi là cái sự chi phối của đồng tiền. Là từ khi mà đồng tiền nó bắt đầu hiện diện ở trên xã hội và nó bắt đầu chi phối mọi người. Nghĩa là lúc trước á, là thời kỳ nguyên thủy là người ta hàng đổi hàng, người ta không có phân biệt gọi là hàng hóa đó nó giá trị như thế nào, hoặc là nó có cái chất lượng nó ra làm sao. Người ta chỉ hàng đổi hàng thôi, chỉ đơn sơ vậy thôi. Nhưng mà mãi cho tới khi đồng tiền nó xuất hiện, là lúc đó là người ta định giá cái hàng hóa nó bằng tiền. Và người ta không còn những cái gọi là hàng đổi hàng nữa, mà là tất cả quy ra bằng tiền. Và hồi lúc trước khi mà hàng đổi hàng đó, là người ta chuộng đó là chữ hàng hóa, nghĩa là để chứng minh mình giàu có. Rồi sau khi mà tới hồi mà đồng tiền mà xuất hiện đó, là người ta lại chọn đó, là chữ tiền là để chứng minh mình giàu có. Và vào cái thời cổ trang đó, là bên Trung Quốc họ còn có những cái tiền trang là theo như phương Đông thôi. Còn bên phương Tây thì họ đã có ngân hàng từ lâu rồi, là họ chữ tiền và chữ vàng để chứng minh là mình giàu có. Từ cái đồng tiền đó, nói chung là mình nói từ đồng tiền mà nó đẻ ra lòng tham thì cũng không phải. Tại vì cái lòng tham con người là nó từ rất là lâu rồi, nó từ thời nguyên thủy. Không nói là lòng tham thì cũng không phải, đó là cái gọi là một cái sự ham muốn, gọi là ham muốn giàu có. Mà ở bất kỳ một con người nào họ cũng đều ham muốn cái sự giàu có. Không ai muốn cuộc đời mình sinh ra là phải nghèo túng, là phải đói khổ hết. Ai cũng muốn giàu có hết. Vì vậy mà mình càng muốn giàu có chừng nào thì mình lại càng bị chi phối bởi những cái gọi là những cái vật chất, hoặc là những cái gọi là tiền bạc, hay là gọi là tài chính. Chứ là mình nói trắng ra ở đây thì ai cũng ham muốn hết. Chỉ có những người mà người ta gọi là cao nhân đắc đạo thì người ta mới không ham muốn cái chuyện tiền bạc thôi. Chứ người bình thường thì người ta đều ham muốn. Mà những cái bậc cao nhân đắc đạo thì đời này đâu có mấy người. Chủ yếu còn lại là phần còn lại gần như 99% đều ham muốn vật chất, đều ham muốn cái sự hiện diện của tài sản của mình. Và nó chỉ đơn sơ là như vậy. Là từ lúc mà đồng tiền nó ra đời rồi đó, là lúc đó là sự ham muốn đó nó bắt đầu đó. Về cái lúc mà cái sự ham muốn mà bắt đầu rồi đó, là lúc đó xã hội bắt đầu có phân biệt giàu nghèo, bắt đầu có phân biệt trên dưới. Tại vì nếu như một người mà người ta giàu rồi, người ta không thể nào mà ngồi chung một bàn ăn với những người nghèo. Đâu có ai mà ngồi chung với những người ở ngoài homeless đâu. Đâu có ai mà đi ăn chung, đâu có tay tỷ phú nào mà ngồi ăn chung với những cái người vô gia cư đâu. Họ không ngủ chung một giường, họ không ở chung một nhà, và họ không ăn chung một bàn. Đó là cái sự phân biệt. Mà những cái người giàu họ ở trên top trên là họ thường là gọi là họ có một cái cuộc sống thượng lưu. Tức là những cái thượng lưu ở đây là tại vì cuộc đời người ta đặt cho họ thôi. Chứ nếu nói trắng ra thì những cái bậc vĩ nhân, những cái bậc thánh nhân đó, như ông Phật Thích Ca đó, thì ông cũng sống ở dưới một gốc cây thôi. Chứ ông cũng đâu có phải là gọi là ăn sơn hào hải vị gì đâu, cũng đâu có bào ngư di cá gì đâu, cũng ở dưới gốc cây, ai cho gì ăn đó. Rồi cuối cùng là cũng làm nên một ông Phật vậy thôi. Còn cái bậc thượng lưu ở đây là người ta lý do như vậy là người ta nói theo là gọi là cái sự ham muốn của cái xã hội. Nghĩa là mọi người đều ham muốn. Nghĩa là cái người giàu họ sống ở trên Tết đó, họ chi tiêu đó, họ ăn xài đó, và cái cuộc sống đó, cái sự xa hoa đó, nó cuốn hút tất cả mọi người về đó. Và mọi người đều muốn đạt lên một cái gọi là cái cuộc sống thượng lưu đó. Nên người ta cứ tôn cái đó là thượng lưu, và tất cả mọi người phấn đấu về cái mục đích đó. Nghĩa là mình phải sống như những người giàu, mình phải gọi là
thượng lưu như họ, chứ mình không có thể nào mà mình cứ nghèo miết thôi. Đó là cái mục tiêu phấn đấu. Vì sao mà thế giới cộng sản hiện tại là đang phấn đấu để mà gọi là có thể ngang bằng được với thế giới tư bản. Đó cũng là cái mục đích đó. Và nói chung thì cái sự mà gọi là cân bằng ở đây á, thì là hầu như là nó không có. Nghĩa là người giàu á, thì họ luôn sống á, gọi là trên tết với những người nghèo thôi, chứ họ không thể nào mà gọi là sống chung với những người nghèo được. Vì vậy nó không có sự cân bằng, và xã hội luôn phấn đấu, luôn đi về phía trước. Tức là người giàu đi lên, người nghèo cũng đi lên, chứ không phải nói là người giàu đi lên rồi người nghèo cứ ngồi chỗ, là không phải. Người giàu đi lên, người giàu càng lên thì người nghèo cũng phải càng lên. Đó là lý do tại sao có những cái cuộc gọi là di cư, rồi những cái cuộc gọi là người ta vượt biên á, người ta đi qua những cái nước giàu để mà người ta tìm một cái cuộc sống mới, gọi là cuộc sống của giới thượng lưu. Nói chung thì ban đêm thì nó cũng hơi tối, ở đây nó không có đèn. Còn đối với sự chi phối của đồng tiền á, nếu mình nói trắng ra là khi mà hàng đổi hàng rồi nó gò bó quá, nó cồng kềnh quá nên người ta chuyển qua tiền. Đó là nó phân biệt với nhau, rồi mọi người cùng phấn đấu lên cái mục đích đó. Ở đây phấn đấu á, chứ không phải là gọi là người ta phấn đấu lên, chứ không phải gọi là đánh nhau nữa. Vậy là chỉ có cái thế giới tư bản, thế giới cộng sản cũ thôi là họ mới là gọi là đánh nhau, là họ không chấp nhận cái sự phấn đấu đó, là họ xóa bỏ cạnh tranh, họ xóa bỏ cái sự phấn đấu, là không còn động lực nữa. Và mọi người đều phải gọi là sống cái kiểu như là bằng nhau. Nhưng mà cuộc sống mà lòng tham của mỗi con người mà nó đã bắt nguồn từ thời nguyên thủy rồi, nên là nó không thể nào mà gọi là bằng nhau được. Nói chung thì ở đây nó cũng có nhiều cái gọi là gút mắt nữa. Là tôi cũng để tôi suy nghĩ lại coi. Bây giờ ồn ào quá, để tôi suy nghĩ chút.